Công thức thuốc nổ này là mọi người sẽ cho kclo3 và natri thôi nhé. Mình cân 70 kclo3 và 30 natri, tuyệt đối không chơi lưu huỳnh nhá. Tôi dặn lại anh em là tuyệt đối không chơi lưu huỳnh. Đã kclo3 thì không bao giờ có lưu huỳnh. Đấy, có lưu huỳnh vào rất là nguy hiểm. Anh em đừng có học theo các cái công thức trên TikTok nhé, nó nguy hiểm lắm ấy. Lưu huỳnh trộn lại với nhau ấy, nó sẽ cháy đấy, kiểu là nó sẽ tự cháy. Đôi khi mình làm xong mình cất rồi đâu nó tự cháy và nó sẽ nổ luôn đấy, nó rất là nguy hiểm luôn. Nên là chỉ mỗi hai thứ này thôi. Thứ này kclo3 và natri đủ to rồi đấy. Nếu anh em muốn chơi lưu huỳnh ấy thì anh em sẽ chơi K4 đấy, còn K3 thì không không bao giờ có lưu huỳnh. Ok, còn chơi giấy chậm này thì anh em sẽ đong một kcl và một than, hoặc hai kcl và một than, hoặc là một kcl và ba than. Anh em thêm một tí natri nữa cho đẹp đấy, thế thôi. Ok, hello anh em nhá. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho anh em cách làm những cái quả pháo từ ống nhựa PVC anh em ạ. Thì con điện thoại của tôi này nó hết pin rồi nên là tôi quay bằng con Android này. Nếu nó không nét thì anh em cũng thông cảm cho tôi nhá, tại vì là nó không nét được. Ok, thì đầu tiên là mọi người sẽ chuẩn bị cho mình những cái ống như này này. Đấy, những cái ống cắt ra, ống cắt ra như này, sau đó mọi người bịt đầu lại cho mình. Đấy. Ok, bịt đầu lại cho mình. Tiếp theo là một cái nắp như này, mọi người dui cho mình một cái lỗ như này này. Đấy. Và sau đó mọi người sẽ cho thuốc vào. Như ở đây, cho thuốc vào đầy lên trên này luôn này. Đấy, mọi người cho thuốc vào đấy. Mọi người cho thuốc vào đấy, sau đó mọi người sẽ dùng cái loại dây chậm này. Dây cháy chậm này và mọi người